đây chỉ là phiên bản thử nghiệm thôi nha các bạn. Thì mình thấy ở nước ngoài cách đây khoảng vài năm các bạn, người ta cũng có làm những con tương tự như này các bạn. Không phải tương tự mà là nó hiện đại hơn, nó bay được luôn nha các bạn. Tầm khoảng hình như 3 năm trước ở nước ngoài, nhưng mà chi phí nó tầm khoảng là đâu đấy hơn 300 triệu các bạn. Đó, cái con này của mình chỉ tầm khoảng 1-2 triệu thôi, cho nên là mình chỉ quay clip cho các bạn xem chơi về cái ý tưởng của mình thôi các bạn. Đó, nếu mà có một nhà tài trợ đó khoảng vài trăm triệu thì mình cũng liều mạng làm một con bay thiệt và dám đứng lên liều mạng test cho các bạn xem chơi luôn nha. Đó, các bạn thấy không, ý tưởng này phải nói là vô cùng độc lạ nha các bạn. Mình thấy ở Việt Nam thì chưa có ai quay những clip như thế này. Nếu thấy video của mình hay, các bạn nhớ like và đăng ký kênh của mình nha. Ok, thì bây giờ mình sẽ nói sơ về cách thức mình làm con này cho các bạn xem. Thì con này là mình làm bằng nhôm nha các bạn. Nhôm này thì ra mấy tiệm làm tủ người ta có bán rất là rẻ luôn. 1 mét chỉ có vài chục 10 ngàn hay gì các bạn. Đó, cũng như là motor của con Tyro 129 nè. Mạch thì F3, bét 5V, pin thì là 4M 1550 thôi các bạn. Cánh thì 2 lá, SC thì là Little 30A. Đó, thì mình gáp như một con drone FPV bình thường thôi các bạn, nhưng mà mình thay bằng cái kết lớn như này. Thì là một ý tưởng để mà máy bay cá nhân trong tương lai thôi các bạn. Thì mình nghĩ tương lai mọi người đều có thể bay những thiết bị bay như thế này để mà đi đây đi đó nha các bạn. Đó, thì bây giờ mình sẽ bay vài vòng nữa cho các bạn xem. Ok, đừng quên like đăng ký kênh của mình nha các bạn. Đó, bay thử vài vòng nữa nha.